Phương Tư Bần đi đâu đấy? Hai vợ chồng đi đâu? Lại từ mai là không được gọi tao là Phương Tương Bần nữa nha. Gọi là gì? Chị 2500 và anh 25 lít. Đấy. Cái này chị 2500 với cả anh 25 lít là cái gì? Không nghe tiếng xác nhập à? Thái Bình với Hưng Yên xác nhập vào với nhau rồi thì chả là chị 2500 mà anh 25 lít à? Ôi rồi ôi, bà Ngoa ơi, người ta cười cho thôi mũi. Chị 25 tấn, 5 lít với cả 500. Nó ngố rồi lại còn hóng hớt không phải lối. Ui, xác nhập này mà tự nhiên Hưng Yên tôi lại có biển nhỉ. Hôm nào mời bà về tắm biển Biêm Biềm Hưng Yên tôi nhá. Biêm Biềm là cái biển gì? Rồi ôi, nó là biển Diêm Điền bà ơi. Ôi trời ơi, mới sát nhập chưa nhớ hết được. Vẫn còn bơ ngỡ, buổi đầu còn bơ ngỡ. Không những tắm biển đâu nhá, bà còn được ăn bánh đậu xanh Hưng Yên đấy. Chết mất thôi bà Ngoa, về cập nhật lại thông tin đi nhá. Bánh đậu xanh người ta về với Hải Phòng cơ, không về với Hưng Yên nhà bà đâu.